Xin chào mừng mọi người đã quay trở lại. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau làm sáng tỏ một quá trình mà gần như ai cũng nghĩ là mình đã hiểu rất rõ. Quang hợp. Thế nhưng, sự thật đằng sau nó có thể sẽ khiến chúng ta phải suy nghĩ lại đấy. Hầu hết chúng ta đều được học ở trường là cây cối hấp thụ khí carbonic và nhả ra oxy. Vậy nên, một câu hỏi rất tự nhiên được đặt ra là liệu quang hợp có phải là cách thực vật hít thở hay không? Một kiểu quá trình ngược lại với con người. Câu trả lời vào đây là điểm thú vị này, là sai. Cái quan niệm phổ biến rằng quang hợp là cách cây thở thực ra là một trong những hiểu lầm lớn nhất về sinh học. Để hiểu đúng á, chúng ta cần phải phân biệt thật rạch ròi hai quá trình hoàn toàn khác nhau của thực vật. Đó là quá trình chúng ăn và quá trình chúng thở. Vâng, thực vật làm cả hai việc đó. Đây chính là mấu chốt của vấn đề. Giống hệt như con người và các loài động vật khác, thực vật cũng hô hấp. Chúng hít khí oxy vào và thở khí carbonic ra để biến thức ăn thành năng lượng có thể sử dụng được. Và quá trình này, nó diễn ra liên tục, cả ngày lẫn đêm, 24/7. Nhìn vào bảng so sánh này là chúng ta sẽ thấy ngay sự khác biệt. Quang hợp, hay còn gọi là quá trình ăn, nó giống như một nhà máy sản xuất. Nó cần nguyên liệu là CO2, nước và quan trọng nhất là ánh sáng để tạo ra đường. Quá trình này chỉ xảy ra ban ngày thôi. Ngược lại, hô hấp, tức là thở, là quá trình tiêu thụ năng lượng diễn ra không ngừng nghỉ. Nó lấy chính cái đường vừa tạo ra đó cộng với oxy để cung cấp năng lượng cho mọi hoạt động sống của cây. Vậy thì một câu hỏi rất tự nhiên sẽ nảy ra, nếu cây cũng hít oxy, tại sao chúng ta cứ nói cây là nhà máy sản xuất oxy? Câu trả lời nằm ở quy mô. Lượng oxy mà quá trình quang hợp tạo ra nó cực kỳ lớn hơn rất nhiều so với nhu cầu hô hấp của chính cái cây đó. Và cái phần oxy dư thừa khổng lồ này chính là thứ được giải phóng vào khí quyển mà chúng ta đang hít thở. Được rồi, vậy là chúng ta đã hiểu cái gì đang diễn ra. Bây giờ, hãy cùng nhau đi sâu hơn một chút, khám phá xem cách thức hoạt động của cỗ máy siêu nhỏ và hiệu quả này là như thế nào nhé. Mọi phép màu đều diễn ra ở đây. Bên trong lục lạp, chúng ta có thể hình dung nó như là những nhà máy năng lượng mặt trời siêu nhỏ nằm gọn trong mỗi tế bào thực vật. Chính tại đây, chất diệp lục, cái sắc tố tạo ra màu xanh cho lá cây, sẽ làm nhiệm vụ thu giữ năng lượng ánh sáng để khởi động toàn bộ dây chuyền sản xuất thức ăn. Quang hợp về cơ bản có hai giai đoạn. Giai đoạn đầu tiên, gọi là phản ứng sáng, hoàn toàn phụ thuộc vào ánh sáng mặt trời. Năng lượng mặt trời được dùng để làm một việc rất quan trọng, tách phân tử nước ra. Và đây chính là lúc khí oxy được giải phóng như một sản phẩm phụ. Năng lượng hóa học tạo ra từ bước này sau đó được chuyển sang giai đoạn 2. Giai đoạn này có thể diễn ra mà không cần ánh sáng. Nó dùng năng lượng đó để kết hợp CO2 từ không khí và tạo ra đường, nguồn năng lượng chính của cây. Giờ khi đã nắm được những kiến thức nền tảng rồi, chúng ta sẽ đến với phần mà tôi nghĩ là thú vị nhất đây. Hãy cùng khám phá một vài sự thật cực kỳ đáng ngạc nhiên về quang hợp, những điều có thể đi ngược lại hoàn toàn với những gì chúng ta vẫn nghĩ. Khi nói về nguồn cung cấp oxy cho trái đất, hình ảnh đầu tiên hiện lên trong đầu nhiều người hẳn là những cánh rừng bạt ngàn, những lá phổi xanh của hành tinh đúng không? Nhưng liệu cây cối trên cạn có thực sự là nhà sản xuất oxy chính hay không? Và đây, biểu đồ này sẽ cho chúng ta một câu trả lời khá là bất ngờ. Hóa ra không phải vậy. Thực vật trên cạn, tức là toàn bộ cây cối rừng rậm trên mặt đất, thì tạo ra khoảng một nửa lượng oxy của hành tinh thôi. Phần lớn còn lại đến từ thế giới vi sinh vật nhỏ bé trong các đại dương, đó là tảo, thực vật phù du và vi khuẩn lam. Có thể nói, lá phổi thực sự của hành tinh chúng ta có một nửa nằm ở dưới nước. Câu chuyện về quang hợp thực ra đã bắt đầu từ rất lâu rồi, trước cả khi có cây cối. Vi khuẩn lam chính là những sinh vật tiên phong. Chúng đã thực hiện quá trình này từ hơn 3 tỷ năm trước. Và có một điều còn tuyệt vời hơn nữa. Cách đây khoảng 1,5 tỷ năm, một tế bào thực vật sơ khai đã nuốt một con vi khuẩn lam này. Thay vì tiêu hóa nó, tế bào này lại giữ nó lại và chúng sống cộng sinh với nhau. Chính những vi khuẩn lam cổ đại đó ngày nay đã tiến hóa thành các lục lạp bên trong tế bào thực vật. Và chưa hết đâu, còn vài sự thật ngược đời nữa này. Thứ nhất, khí oxy mà chúng ta thở đến từ việc tách phân tử nước H2O chứ không phải từ CO2. Thứ hai, có những loại vi khuẩn cũng quang hợp nhưng không dùng nước, chúng dùng hydrosulfur và thải ra lưu huỳnh. Thứ ba, cây xương rồng có một chiến thuật rất thông minh, chúng chỉ mở khí khổng để lấy CO2 vào ban đêm để tránh mất nước, rồi ban ngày mới dùng ánh sáng để quang hợp. Và cuối cùng, một vài chỗ cây cảnh trong phòng không ảnh hưởng đáng kể đến mức oxy trong phòng đâu. Sau tất cả những chi tiết khoa học này, hãy cùng lùi lại một bước và nhìn vào bức tranh toàn cảnh để thấy được tầm quan trọng không thể đo đếm được của quá trình này đối với toàn bộ sự sống trên hành tinh của chúng ta. Có một câu trích dẫn mà tôi thấy nó tổng kết ý này một cách cực kỳ sâu sắc. Nó cho chúng ta một góc nhìn hoàn toàn khác về mối quan hệ giữa chúng ta và thế giới thực vật. Dù con người tự cho mình là ở trên đỉnh của chuỗi thức ăn, thì sự sống của chính chúng ta và của hầu hết các loài động vật lại hoàn toàn phụ thuộc vào việc hít thở chất thải của thực vật, chính là khí oxy. Và thế là, phần phân tích hôm nay xin được kết thúc bằng một câu hỏi mở để chúng ta cùng suy ngẫm. Khi đã hiểu rằng quang hợp không chỉ là nền tảng của gần như mọi chuỗi thức ăn, mà còn kiến tạo nên chính bầu không khí mà chúng ta hít thở, câu hỏi đặt ra là, vậy thì ai hay cái gì
mới thực sự là trung tâm trên sân khấu của sự sống này.